Giữa một thế giới đầy những sinh vật phải vất vả săn đuổi thức ăn để tồn tại, cây xanh chỉ đứng yên một chỗ, uống nước và hít thở mà vẫn lớn lên xanh tốt. Thực tế, mỗi chiếc lá chính là một nhà máy thực phẩm vĩ đại nhất hành tinh. Nó sở hữu những công nghệ siêu việt mà con người vẫn đang khao khát học tập. Hôm nay, hãy cùng mình thu nhỏ cơ thể để đột kích vào bên trong một chiếc lá, khám phá bí mật của quá trình quang hợp, nơi năng lượng mặt trời biến thành sự sống. Để thực hiện công việc kỳ diệu này, chiếc lá không chỉ là một miếng màng xanh đơn thuần mà là một cỗ máy được thiết kế vô cùng tinh vi. Đầu tiên là phần phiến lá với dạng bản dẹt, diện tích bề mặt lớn và rất mỏng, hệt như một tấm pin mặt trời khổng lồ, giúp lá hứng được nhiều ánh sáng nhất có thể. Đi sâu vào bên trong tế bào lá, chúng ta sẽ bắt gặp những căn bếp trung tâm được gọi là lục lạp. Nơi đây chứa chất diệp lục màu xanh đặc trưng, có khả năng hấp thụ năng lượng từ ánh sáng mặt trời để kích hoạt các phản ứng hóa học. Có một sự thật thú vị mà ít người để ý là diệp lục thực chất rất ghét màu xanh lá cây. Nó hấp thụ cực tốt ánh sáng đỏ và xanh tím, nhưng lại phản xạ hoàn toàn ánh sáng màu xanh lá. Đó chính là lý do mắt chúng ta nhìn thấy lá cây có màu xanh mắt mắt. Để nhà máy vận hành trơn tru, hệ thống logistics là không thể thiếu. Chính là các gân lá, gồm mạch gỗ dẫn nước từ rễ lên và mạch dây vận chuyển chất dinh dưỡng đi nuôi cây. Cuối cùng, mặt dưới của lá thường có những khí khổng tí hon, đóng vai trò như những chiếc cửa sổ thông khí để cho phép khí carbon dioxide đi vào và giải phóng khí oxy cùng hơi nước ra ngoài. Trong căn bếp lục lạp này, một công thức nấu ăn đặc biệt đang được thực hiện. Nước kết hợp với khí carbon dioxide dưới tác động của ánh sáng mặt trời và sự hỗ trợ của chất diệp lục sẽ tạo ra chất hữu cơ là đường glucose cùng với khí oxygen. Quá trình này chính là minh chứng rõ nét nhất cho sự kết hợp giữa trao đổi chất và chuyển hóa năng lượng. Trong đó, trao đổi chất giúp cây lấy những nguyên liệu vô cơ đơn giản từ môi trường để xây dựng nên các hợp chất hữu cơ phức tạp. Còn về năng lượng, cây đã khéo léo đóng gói quang năng từ mặt trời thành hóa năng tích trữ bên trong các liên kết của phân tử đường. Khi chúng ta ăn rau quả, chúng ta thực chất đang sử dụng nguồn năng lượng mặt trời đã được cây xanh lưu trữ sẵn bên trong. Tuy nhiên, để nhà máy vận hành với công suất tối đa, các kỹ sư cây xanh phải chú ý đến 4 yếu tố then chốt. Đầu tiên là ánh sáng. Không chỉ cần cường độ mạnh mà phải đúng loại ánh sáng đỏ và xanh tím thì diệp lục mới ăn ngon nhất. Nếu ánh sáng quá yếu, nhà máy sẽ hoạt động cầm chừng, nhưng nếu nắng quá gắt, lá cây có thể bị bỏng và ngừng trệ. Thứ hai là khí carbon dioxide. Hãy tưởng tượng CO2 như bột mì để làm bánh. Hàm lượng CO2 trong không khí thường khoảng 0,04%. Nếu chúng ta tăng nồng độ này lên một chút, cây sẽ nấu ăn nhanh hơn hẳn. Thứ ba là nước. Đây vừa là nguyên liệu trực tiếp, vừa là dung môi vận chuyển. Khi thiếu nước, các khí khổng sẽ đóng chặt để tiết kiệm, vô tình ngăn cản CO2 đi vào, khiến quá trình quang hợp bị ngừng trệ hoàn toàn. Cuối cùng là nhiệt độ. Các đầu bếp lục lạp làm việc hiệu quả nhất trong khoảng từ 25 đến 35 độ C. Nếu quá lạnh, các phản ứng hóa học sẽ trở nên chậm chạp. Còn nếu quá 40 độ C, các enzyme bên trong sẽ bị hư hỏng, khiến nhà máy phải đóng cửa. Chính vì những yếu tố này nên mỗi loài cây lại chọn cho mình một gu ánh sáng khác nhau. Những cây ưa sáng như lúa, ngô hay phi lao thường có phiến lá dày, màu xanh lạt để chịu được cường độ nắng mạnh. Ngược lại, những cây ưa bóng như trầu bà hay dương phỉ lại có phiến lá mỏng nhưng màu xanh rất đậm. Sở dĩ chúng có màu xanh đậm là vì chúng tích trữ lượng diệp lục cực lớn để có thể vét sạch những tia sáng le lói nhất lọt qua tán cây che khuất. Thậm chí ngày nay, chúng ta có thể trồng cây xanh tốt ngay cả dưới hầm sâu hay trong nhà kính với ánh sáng nhân tạo từ đèn LED. Chỉ cần cung cấp đúng spot ánh sáng tương tự mặt trời, nhà máy thực phẩm vẫn hoạt động bình thường mà không cần tới mặt trời thật. Hiểu được điều này, người nông dân đã trở thành những kỹ sư nông nghiệp thực thụ khi áp dụng kỹ thuật xen canh cây ưa sáng và ưa bóng để tận dụng diện tích, hoặc chủ động bơm thêm khí carbon dioxide vào nhà kính để giúp cây nấu ăn nhanh hơn, cho trái to và ngọt hơn. Việc tưới tiêu khoa học hay che chắn chống nắng gắt, ủ ấm cho cây vào mùa đông
cũng giúp duy trì hoạt động trao đổi chất, tránh cho nhà máy bị đình trệ. Có những bí ẩn thú, ví dụ như tại sao lá lại chuyển vàng vào mùa thu. Đó là vì vào mùa thu, khi thời tiết trở lạnh và ánh sáng giảm nên cây giảm dần quang hợp để tiết kiệm năng lượng. Diệp lục bị phân hủy làm lá chuyển sang màu vàng. Hay như những cây lá đỏ như huyết dụ, thực chất chúng vẫn có diệp lục để quang hợp, chỉ là các sắc tố màu đỏ quá mạnh mẽ nên đã che lấp đi màu xanh mà thôi. Từ một tia nắng nhỏ bé, cây xanh đã đệt nền toàn bộ nguồn thức ăn và oxy cho thế giới này. Hiểu về quang hợp không chỉ giúp chúng ta chăm sóc cây tốt hơn mà còn biết ơn những người thợ thầm lặng đang làm mát trái đất mỗi ngày. Ở video tiếp theo, chúng mình sẽ xem sau khi nấu xong thức ăn, cây xanh và các loài động vật sẽ sạc pin năng lượng như thế nào qua quá trình hô hấp tế bào nhé. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục chuyến hành trình vi mô này. Chào tạm biệt các bạn!